Sau gần 3 tháng tìm nhân vật trên mạng và không nhận được hồi âm từ ai, tôi quyết định xuống đảo Tân Lộc, quê chị Min để thực hiện khảo sát và hỏi người dân. Tân Lộc là một hòn đảo nhỏ nằm giữa Cần Thơ, An Giang và Đồng Tháp. Trước khi đặt chân lên Tân Lộc, tôi cứ nghĩ đường đi sẽ gian nan lắm. Nghĩa là ngoài việc đi 4 tiếng xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh tới Thốt Nốt, Cần Thơ, tôi sẽ phải đi phà thêm 1 tiếng nữa. Nhưng không, đi phà chỉ mất có 10 phút là đến đảo. Đảo Tân Lộc thường được nhắc đến với cái tên là đảo Đài Loan. Trước kia, con gái ở đây lấy chồng Đài Loan rất nhiều, nhưng bây giờ lấy chồng Hàn Quốc lại là phổ biến hơn. Việc lấy chồng ngoại quốc chủ yếu là Đài Loan, Hàn Quốc và Nhật Bản, phổ biến đến độ mỗi gia đình sẽ có ít nhất một thành viên xuất ngoại. Trong 3 ngày đi bộ trên đảo hỏi người dân, ai cũng nói với tôi, con gái ở đảo này đi làm hết rồi, làm gì còn ai, hoặc là ở đây chỉ toàn trẻ con thôi. Họ nói thật mà cũng có thể nói dối để xua tôi đi. Ai biết được, có thể họ sợ tôi đi lừa các cô gái trẻ khi tôi nói mình muốn tìm những ai lấy chồng ngoại quốc để làm phim tài liệu. Tôi cố gắng quay nhiều nhất có thể trong ngày đầu tiên, cứ như thể là tôi phải ghi lại cái sự tươi mới này khi vừa đặt chân lên đảo. Ai cũng bảo người miền Tây thân thiện lắm, đừng ngại, nhưng tôi vốn không tin vào khuôn mẫu, chẳng ai thích bị quay cả. Nhiều người hỏi tôi có phải là một YouTuber hay không. Một số thì nói đùa, hét lên "Hello, welcome back to my channel" mỗi khi tôi đi qua. Mỗi khi tôi giơ máy quay lên, người dân không phản ứng lại, nhưng không có nghĩa là họ thoải mái. Nhà ở Tân Lộc thì hầu hết là nhà cấp 4, một tầng, bao quanh là cây cỏ, vườn tược. Một số nhà thì được xây dựng trên sông. Tôi chọn dừng lại ở những nơi mà tôi thấy lạ, những nơi tôi thấy không phải giống với thành phố, khác biệt với nơi tôi sinh ra. Có lẽ trong tiềm thức tôi đã nghĩ mình phải ghi lại những cảnh ấy thì mới gọi là đã đến đảo Tân Lộc. Trên đảo dường như ai cũng trẻ, ngay cả bà nội của chị Min cũng trẻ, chỉ như bác tôi thôi. Khi vào một cửa hàng gội đầu, tôi cứ nghĩ là bà chủ sẽ hơn tuổi mình, nhưng em ấy lại trẻ hơn tôi 1 tuổi. Đi đến đâu cũng thấy người ít tuổi hơn mình, thậm chí là 4-5 tuổi mà đã lập gia đình. Vậy nên khi có một người hỏi tôi là đã lấy chồng chưa, bỗng dưng câu hỏi ấy lại hợp lý chứ không phải là vô duyên. Mọi người trên đảo lấy chồng sớm hoặc có con sớm. Áp lực phải ghi hình và thu nạp hình ảnh khiến tôi trở nên khó chịu và tọc mạch với tất cả người dân nơi đây. Thực tế là tôi xuống đảo Tân Lộc vì bị thúc giục bởi một workshop phim tài liệu mà tôi apply không lâu trước đó. Nhưng tối đó tôi lại nhận được email của ban tổ chức nói rằng họ khó lòng chấp nhận dự án của tôi khi tới giờ tôi vẫn chưa có nhân vật. Họ cứ hỏi tôi là đã tìm được ai chưa, tôi đã quay được gì chưa. Đấy là lý do vì sao tôi phải dừng lại, không quay nữa. Tôi cảm thấy mình đối xử với nơi đây như một vật để chiêm ngưỡng, đứng ngoài nhìn vào nó, thu lại hình ảnh và camera, chứ chưa thật sự sống và quen biết mọi người xung quanh.